mừng quý vị và các bạn đã quay trở lại với bản tin bóng đá mới nhất trên kênh Phú Ông Bóng Đá. Hãy bấm like, đăng ký kênh và nhấn chuông thông báo để không bỏ lỡ những tin tức mới nhất về bóng đá trong nước. Bây giờ chúng ta sẽ điểm qua những tin chính có trong bản tin hôm nay. Tuyển Futsal Việt Nam vào vòng 1/8 World Cup. Sau trận hòa 1-1 trước tuyển Futsal Cộng hòa Séc, thầy trò huấn luyện viên Phạm Minh Giang vào vòng 1/8 World Cup 2021 với tư cách một trong 4 đội hạng 3 có thành tích tốt. Tối ngày 19 tháng 9, giờ Hà Nội, tuyển Futsal Việt Nam đã có trận hòa 1-1 trước Cộng hòa Séc trong loạt trận cuối cùng của bảng D. Châu Đoàn Phát mở tỷ số sau nỗ lực đi bóng tuyệt vời, bên phía Cộng hòa Séc, Rossiter ghi bàn gỡ hòa. Trong những phút đầu tiên, tổ 1 của tuyển Futsal Việt Nam gồm Đức Hòa, Anh Duy, Đoàn Phát và Minh Trí đã chơi tốt. Họ chơi chậm, nhưng chắc chắn và không để đối thủ lấn lướt. Bên cạnh đó, họ cũng tạo ra những tình huống dứt điểm nguy hiểm. 4 cầu thủ này đều chơi cho Thái Sơn Nam và đã phát huy được sự ăn ý như ở câu lạc bộ. Tuyển Futsal Việt Nam phải sử dụng nhiều đường bóng dài trước hàng phòng ngự kỷ luật của Cộng hòa Séc. Tuy nhiên, trước các đối thủ cao to, pivot của tuyển Futsal Việt Nam không thể khống chế bóng để dứt điểm. So với các trận gặp Brazil hay Panama, tuyển Futsal Việt Nam đã chơi tự tin hơn. Các cầu thủ không còn phải phạm lỗi quá nhiều trong những tình huống đi bóng của Cộng hòa Séc. Bên cạnh đó, họ cũng tạo ra được một số pha dứt điểm nguy hiểm. Dưới khung gỗ, thủ môn Văn Ý vẫn chơi tốt và có nhiều tình huống bắt dính bóng. Tuyển Futsal Việt Nam chủ động chơi chậm trong khoảng 3 phút cuối hiệp 1. Các học trò huấn luyện viên Minh Giang phòng ngự tốt, cướp được bóng trong chân đối thủ, nhưng không vội vàng tổ chức phản công. Lúc này, tuyển Futsal Việt Nam cần đá chậm, chắc để bảo toàn thể lực sau khi Đức Tùng không thể tiếp tục thi đấu vì chấn thương. Chiến thuật mà huấn luyện viên Minh Giang đưa ra là hợp lý, cộng thêm các cầu thủ Việt Nam có phong độ tốt khiến hiệp 1 kết thúc với tỷ số 0-0. Sang hiệp 2, tuyển Futsal Việt Nam tiếp tục chọn lối đá phòng ngự chặt và triển khai bóng chậm rãi. Trong khi đó, Séc vẫn gây được sức ép lớn, nhưng những pha dứt điểm cuối cùng chưa sắc bén. Đến giữa hiệp 2, khi đã bắt nhịp tốt hơn, tuyển Futsal Việt Nam liên tục tạo ra sóng gió cho Cộng hòa Séc. Từ những đường bóng dài, Minh Trí và Đắc Huy có các pha dứt điểm trong thế đối mặt với thủ môn Valhalla, nhưng không thể mở tỷ số trận đấu. Khi không thể đưa bóng đến gần khung thành của Văn Ý, các cầu thủ Cộng hòa Séc chọn phương án sút xa, thậm chí thủ môn Valhalla cũng dâng lên để thử vận may. Tuy nhiên, manh lưới của tuyển Futsal Việt Nam vẫn được bảo vệ. Ở phút thứ 35, Đoàn Phát đoạt bóng ở giữa sân, sau đó tung cú sút quyết đoán đưa bóng qua hai chân thủ môn Valhalla, mở tỷ số trận đấu. Thế cân bằng tái lập sau đó 1 phút, đội trưởng Đức Hòa mắc sai lầm khi chuyền bóng đúng vị trí của Rossiter. Cầu thủ số 7 không bỏ lỡ cơ hội để sút tung mảnh lưới Văn Ý. Khi tỷ số là 1-1, tuyển Futsal Việt Nam bố trí 3 cầu thủ ở phần sân nhà. Đến thời điểm Cộng hòa Séc pressing quyết liệt, các học trò huấn luyện viên Minh Giang sẽ phất bóng dài lên cho pivot. Lúc này, tốc độ trận đấu diễn ra không quá nhanh. Khoảng 1 phút cuối, Cộng hòa Séc dồn lên để chơi power play, nhưng hàng phòng ngự Việt Nam vẫn đứng vững. Kết quả hòa 1-1 giúp tuyển Futsal Việt Nam có 4 điểm, xếp thứ 3 bảng D. Trên bảng xếp hạng các đội thứ 3, thầy trò huấn luyện viên Minh Giang chắc chắn đứng trên Costa Rica, Guatemala và Serbia. Điều đó đồng nghĩa với việc tuyển Futsal Việt Nam có lần thứ 2 liên tiếp vào vòng 1/8 World Cup. Huấn luyện viên và thủ môn Futsal Việt Nam suýt khóc khi vào vòng 1/8 World Cup. Ông Phạm Minh Giang và thủ môn Hồ Văn Ý kìm nén cảm xúc sau khi tuyển Futsal Việt Nam vào vòng 1/8 World Cup. Tôi rất vui khi giúp một phần nào đó để đội tuyển vào vòng 16 đội Futsal World Cup. Tôi thấy tự hào về con người Việt Nam, khán giả rất nhiệt tình. Đó là động lực cho tôi và đồng đội thi đấu đến hôm nay, thủ môn Văn Ý nói. Văn Ý suýt khóc khi được hỏi về niềm tự hào dân tộc, giúp tuyển Futsal Việt Nam lần thứ 2 có mặt ở vòng knock-out. Giọng nói của anh rung lên khi nhắc đến khán giả và hai chữ Việt Nam trên sóng truyền hình. Đây cũng là lần đầu tiên anh đến đấu trường thế giới. Thủ môn nằm trong top 10 của thế giới có màn trình diễn ổn định. Anh cản phá các cú sút của tuyển Cộng hòa Séc. Văn Ý chỉ thua ở tình huống gỡ hòa 1-1 của Rossiter. Trước đó, cầu thủ Châu Đoàn Phát đã mở tỷ số sau cú sút bóng chìm đi qua hai chân thủ môn Cộng hòa Séc ở phút 35. Tuyển Việt Nam bảo toàn tỷ số hòa đủ để lần thứ 2 vào vòng 1/8. Huấn luyện viên Phạm Minh Giang nói, kết quả hòa là chúng tôi đạt mục tiêu đề ra ban đầu là vào đến vòng knock-out. Tuyển Việt Nam so với các đối thủ ở World Cup luôn bị đánh giá yếu hơn, nhưng trong quá khứ chúng tôi đã thắng được các đội mạnh. Xem lại những đoạn băng trận đấu trước Nhật Bản mà mình có thể thắng được họ,
thì những video đó giúp tinh thần tuyển Việt Nam chơi tốt hơn và hôm nay họ đã thể hiện được. Tôi tự hào về cầu thủ, ông Giang nhấn mạnh yếu tố khích lệ tinh thần trong phòng thay đồ. Trước trận đấu then chốt gặp Cộng hòa Séc, trưởng đoàn Futsal Việt Nam, ông Trần Anh Tú, đã phát 2 video ở phòng thay đồ. Video đầu tiên là những lời chúc từ gia đình các cầu thủ mà ông và cộng sự đã bí mật ghi lại trước ngày thi đấu. Video còn lại như huấn luyện viên Minh Giang đã nói, là những trận đấu quan trọng mang tính lịch sử của Futsal Việt Nam. Đó là chiến thắng trước Nhật Bản để họ lần đầu tiên dự Futsal World Cup 2016. Đó là khoảnh khắc ăn mừng tột độ sau khi giành quyền vào vòng knock-out 4 năm trước cũng tại World Cup 2016. Sau 3 trận đấu, tuyển Futsal Việt Nam có 4 điểm, là một trong 4 đội xếp thứ 3 có thành tích tốt. Thầy trò ông Minh Giang sẽ hướng đến trận đấu tiếp theo mà đối thủ nhiều khả năng là đội nhất bảng A là Kazakhstan hoặc nhất bảng B là Nga. Thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin bóng đá mới nhất trên kênh Phú Ông Bóng Đá hôm nay. Các bạn đừng quên bấm like, đăng ký kênh và ấn chuông thông báo để không bỏ lỡ những tin tức mới nhất về bóng đá trong nước. Bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những bản tin tiếp theo.